Kênh Thị Loan miền Tây xin kính chào cô chú, anh chị và các bạn. Video hôm nay mình xin chia sẻ kinh nghiệm và kỹ thuật trồng dưa lưới trong chậu trên sân thượng vào mùa mưa. Thời gian sinh trưởng cây dưa lưới là tầm 80 đến 90 ngày tùy theo giống và cũng tùy cách chăm của mỗi người mà thời gian có thể chênh lệch nhau vài ngày. Mùa vụ thích hợp để trồng dưa lưới là mùa hè. Thường thì vừa qua Tết tầm tháng 2, tháng 3 âm lịch là mình bắt đầu trồng dưa lưới và mình sẽ kết thúc mùa vụ dưa lưới tầm cuối tháng 7 âm lịch. Và nếu được thì mọi người nên trồng cây dưa lưới vào mùa nắng vì thuận mùa nên cây dưa lưới dễ trồng và ít nấm bệnh hơn. Và nếu như mọi người vẫn thích trồng cây dưa lưới vào mùa mưa thì mọi người cố gắng quản lý tốt những bệnh thường gặp trên cây dưa lưới là mình sẽ trồng được nha mọi người. Mùa mưa độ ẩm cao, nấm bệnh cũng phát sinh nhiều hơn so với mùa nắng. Cho nên để trồng được cây dưa lưới vào mùa mưa thì cái việc phòng bệnh cho cây dưa lưới là rất quan trọng và cần thiết. Ngoài phòng bệnh dưới đất ra thì mọi người phải kết hợp phòng bệnh lên trên lá. Cây dưa có bộ lá dày chắc khỏe, xanh mướt, sạch mầm bệnh sẽ quyết định sống còn cho vụ mùa dưa lưới này. Video hôm nay hơi dài nhưng đầy đủ và chi tiết. Để trồng được dưa lưới thì mọi người cố gắng xem hết video giúp mình, đừng tua video sẽ không trồng được nha mọi người. Để ủng hộ mình thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh miễn phí tại đây, nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì mọi người là người đầu tiên xem video nha. Rồi giờ mình sẽ bắt đầu vào nội dung của video hôm nay. Video trước thì mình đã chia sẻ mọi người cách trồng cây dưa lưới giai đoạn đầu, từ khâu làm đất, ươm hạt, chăm sóc bón phân và phun phòng bệnh cho cây dưa lưới. Và video này mình sẽ tiếp nối video trước và không nhắc lại nội dung của video trước. Nếu như bạn nào chưa xem được cách trồng cây dưa lưới giai đoạn đầu thì ở cuối video này mình sẽ để ở đó nha. Video trước thì mình chia sẻ mọi người cách trồng cây dưa lưới tới đoạn cây chuẩn bị ra hoa và đậu trái. Thì hôm nay cái dàn dưa lưới này cũng được khoảng 22 tới 25 ngày. Cây dưa lưới ở giai đoạn này thì cũng đang chuẩn bị ra hoa và đậu trái. Và để cho cái việc thụ phấn được diễn ra thuận lợi, thụ phấn là đậu trái luôn, thì trong giai đoạn này mọi người nên giảm cái hàm lượng đạm xuống. Và nếu như ở cái giai đoạn này mà cây dưa lưới nhà mọi người nó phát triển tốt bình thường thì mọi người nên ngưng tất cả các loại phân. Chờ thụ phấn xong, cây đã đậu trái rồi thì mình sẽ bắt đầu bón phân trở lại. Video trước thì cũng đã nói mọi người tầm quan trọng của bộ lá và cách chăm sóc cho bộ lá phát triển tốt trước khi cây ra hoa và đậu trái. Thì nếu như giai đoạn đầu mình đã chăm sóc tốt rồi thì cái giai đoạn mà thụ phấn này mình ngưng phân vài ngày thì cũng không ảnh hưởng gì tới cây dưa lưới nha mọi người. Ở cái giai đoạn cây chuẩn bị ra hoa và đậu trái này mọi người nên bổ sung canxi bo thay vì mọi người bón đạm. Ở cái giai đoạn này mà mọi người bón phân với hàm lượng đạm quá cao là không hợp lý nha, cây rất dễ bị thừa đạm và không đậu trái được. Vì khi mọi người bón phân với hàm lượng đạm quá cao, dinh dưỡng sẽ tập trung vào phần ngọn giúp ngọn phát triển nhanh mà không tập trung vào hoa. Có những vườn trồng dưa lưới rất nhiều nhưng do bón phân không đúng kỹ thuật phải nhổ bỏ hàng trăm hàng ngàn cây vì cây dưa lưới bị thừa đạm, cây bò rất dài rồi nhưng không đậu được trái. Và ở giai đoạn này mọi người nên bón canxi bo cho cây vì canxi bo sẽ giúp cho hoa có được những hạt phấn chất lượng hơn, cây sẽ ra hoa đồng loạt và dễ đậu trái hơn. Ngoài ra thì canxi bo còn có tác dụng giúp cho tất cả các bộ phận trên cây dưa được cứng chắc. Và khi mình trồng dưa vào cái mùa mưa này, những lúc gặp thời tiết bất lợi, mưa gió nhiều thì cây dưa mình có dùng canxi bo thì nó cũng ít bị đổ ngã và cũng ít bị dập lá hơn. Và dùng canxi bo thì nên dùng khi nào là hợp lý nhất? Nên dùng lúc hoa chưa nở nha mọi người. Vì canxi bo giúp hình thành và phân hóa mầm hoa, tăng số lượng hoa, trổ hoa đồng loạt, tăng thụ phấn, tăng đậu trái và làm giảm rụng trái non. Nên mình bắt đầu phun canxi bo từ lúc hoa còn nhỏ xíu nha, hoa vừa nhú ra là mình bắt đầu phun. Video trước thì mình cũng đã chia sẻ mọi người cách ngắt chèo cho cây dưa lưới. Trên cây dưa lưới thì nó sẽ có rất là nhiều chèo. Trên mỗi một cái lá thì nó sẽ có một cái chèo. Mình tính cái lá to thôi nha, không tính mấy cái lá nhỏ sát gốc nha mọi người. Mọi người đếm từ gốc lên trên ngọn, đếm từ lá số 1 tới lá số 9. Từ lá số 9 đếm ngược về phần gốc có bao nhiêu chèo mình cắt bỏ hết. Và từ lá số 10 hướng về phần ngọn có bao nhiêu chèo mình sẽ giữ lại hết. Và mình sẽ bắt đầu thụ phấn từ chèo số 10 hướng về phần ngọn, khi nào đậu trái thì thôi. Và khi thấy chèo số 8, số 9 nó bắt đầu nhú ra thì mình tiến hành phun canxi bo lần đầu tiên là được rồi.
Mình phun canxi bo được 1-2 lần thì hoa dưa lưới cũng bắt đầu nở. Khi hoa dưa lưới được phun canxi bo như vậy thì mình thụ một phát sẽ ăn ngay nha mọi người, thụ là sẽ đậu trái nha. Thật ra thì vụ dưa lưới này mình không dùng canxi bo, cho nên đợt rồi mưa liên tục mấy ngày thì cây dưa lưới của mình nó cũng bị đổ ngã và dập lá nhiều, và khi thụ phấn thì cây cũng khó đậu quả hơn. Vì thời gian gần đây mình khá là bận, mình không có thời gian làm vườn nhiều, mình toàn làm vườn lúc 4-5 giờ sáng. Và có những loại phân thuốc cần bón đúng giai đoạn nhưng mình không thể làm được nên mình đã bỏ qua luôn. Ở cái giai đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa đậu trái này, nếu như cây không bị thừa đạm, cây không bị bệnh gì hết á, mà mình không dùng canxi bo thì cây vẫn ra trái bình thường. Mình không dùng canxi bo thì trái nó muốn đậu chỗ nào nó đậu, có trái đậu chèo số 10, có trái đậu chèo 15, có trái lên đến chèo 20, 25. Nhìn tổng quan thì cây vàng dưa có dùng canxi bo, trái nó sẽ ra đều tăm tắp, nhìn nó gọn gàng ngăn nắp hơn. Còn cái vàng dưa mà ra trái cao trái thấp như vậy thì nhìn nó không có được gọn gàng. Cây dưa lưới nó khó lắm chứ không phải như cây rau. Trước khi bón phân hay phun thuốc gì thì mọi người nên cân nhắc bón cho đúng hàm lượng, đúng liều lượng và bón đúng giai đoạn. Rồi phân đạm là gì? Cách bón ra sao? Hàm lượng, liều lượng như thế nào mà để cho cây dưa lưới nhanh lớn mà cây không bị thừa đạm? Rồi một chút nữa tới cái đoạn bón phân thì mình chia sẻ cho mọi người biết đạm là gì, NPK là gì và mình chia sẻ cách bón phân cụ thể luôn nha. Hồi nãy giờ là mình đang vặt chèo. Cái công việc vặt chèo này là mình phải làm hàng ngày luôn nha mọi người. Mình thấy cái chèo nó vừa nhú ra là mình ngắt bỏ liền. Mình đừng có để cho cái chèo này có cơ hội dài ra, thì cái cây dưa lưới mình nó phải chi phối dinh dưỡng ra nuôi những cái chèo không cần thiết này. Dinh dưỡng nuôi chèo thì nó sẽ bớt nuôi ngọn, muốn ngọn phát triển nhanh thì phải cắt bỏ chèo. Và khi vặt tới chèo số 8, số 9 rồi thì mình tiến hành phun canxi bo. Mình phun tầm 1-2 lần thì bây giờ hoa cái và hoa đực đã ra đồng loạt. Rồi giờ mình sẽ tiến hành thụ phấn. Cái công việc thụ phấn này mình sẽ làm hàng ngày vào mỗi buổi sáng. Rồi trước khi thụ phấn thì mọi người cần xác định đâu là hoa đực, đâu là hoa cái. Cái hoa mình đang cầm trên tay là hoa cái. Hoa này cũng là hoa cái luôn. Hoa cái thì dưới hoa nó có mang theo cái bầu trái. Còn hoa đực thì dưới hoa chỉ có cuốn thôi. Ở đây là hoa đực nè mọi người. Rồi để thụ phấn thì đầu tiên mình sẽ ngắt lấy hoa đực. Lúc ngắt thì mọi người ngắt luôn cái phần cuốn nha, để mình có chỗ để cầm. Rồi mình sẽ xé bỏ cánh hoa của bông hoa đực nè. Và mình sẽ lấy nhụy hoa đực chấm vào nhụy hoa cái. Mình quét phấn từ nhụy hoa đực qua nhụy hoa cái càng nhiều càng tốt. Và nếu như hôm nay vườn mình có nhiều hoa đực thì mình sẽ dùng 3 bông hoa đực thụ cho một bông hoa cái. Còn như ít hoa đực thì mọi người có thể thụ một bông hoa đực cho một bông hoa cái. Còn nếu như hôm nay hoa cái nở nhiều hơn hoa đực thì mọi người có thể thụ một bông hoa đực cho 2 bông hoa cái. Rồi sau khi thụ phấn xong thì mọi người nhìn từ bông hoa cái hướng về phần ngọn chèo. Mọi người chừa thêm một lá nữa rồi mình sẽ ngắt bỏ ngọn luôn. Cái lá mình chừa lại là cái lá để dành nuôi cái trái đó mọi người. Một cái chèo nuôi trái mình sẽ giữ lại 2 lá nha. Mình ngắt cái ngọn chèo như vậy thì dinh dưỡng nó không có đi ra phần ngọn chèo mà nó sẽ tập trung dinh dưỡng làm cho trái dưa lưới nhanh to. Và thụ phấn xong mình ngắt như vậy để mình biết được cái hoa đó đã thụ phấn rồi. Và trong khoảng thời gian thụ phấn này mọi người không được phun thuốc hay bón phân gì trực tiếp lên hoa, vì nước mà rơi vào phấn hoa sẽ làm trôi phấn hoa và giảm tỷ lệ đậu trái. Và ở giai đoạn này mà mọi người phun thuốc chữa bệnh hay là bất cứ loại thuốc nào thì cũng sẽ giảm chất lượng của hạt phấn, làm cho cây dưa lưới không đậu trái được, hoặc đậu được thì trái dưa lưới sẽ bị méo nha mọi người. Rồi sau khi thụ phấn xong tầm 3 ngày thì cây dưa lưới mình đã bắt đầu đậu trái được như vậy. Một cây bây giờ đậu được khoảng 2 đến 3 trái, có cây đậu được 4-5 trái. Để trái dưa lưới đạt được trọng lượng và chất lượng thì mỗi cây như vậy mình chỉ nên giữ lại một trái đẹp nhất. Ở đây có một trái lúc thụ phấn mình quên ngắt bỏ ngọn chèo nè, nên trái dưa lưới này nó bị nhỏ hơn mấy trái kia đó mọi người, vì dinh dưỡng nó tập trung ra phần ngọn. Cây dưa lưới này nó đậu được 3 trái đẹp luôn nè mọi người. Bây giờ mình chia sẻ mọi người cách chọn trái trên cây dưa lưới này luôn nha. Đầu tiên thì mình nhìn trái xong rồi mình nhìn tới lá trên chèo. Mình sẽ chọn lấy cái trái nào to nhất, tròn trịa, đẹp, không bị méo và nằm trên cái chèo khỏe, có 2 cái lá đẹp nhất. Như cây này là đã đậu được 3 trái. Trái đầu tiên trên chèo số 10, trái tiếp theo trên chèo số 11 và trái cuối cùng trên chèo số 12. Thì trên 3 chèo này mình thấy trái trên chèo số 11 là to nhất, thì mình sẽ cắt bỏ trái trên chèo số 10 và trái trên chèo số 12.
Và nếu như trên chèo số 10 và trên chèo số 11 nó có hai trái bằng nhau thì mọi người chọn lấy trái trên chèo số 11 nha. Vì trái trên chèo số 10 nó ra trước cái chèo số 11 mà trái nó to bằng trái trên chèo số 11 thì mình nên cắt bỏ chèo số 10. Rồi giờ mình bắt đầu tuyển trái cho cây này nè, cắt bỏ không tiếc nha mọi người. Tiếc là cây nó nuôi không nổi đâu, một cây dưa lưới vậy nó chỉ nuôi nổi một trái thôi. Nếu như mọi người nuôi hai trái thì cái trái này nó sẽ bị nhỏ nha. Rồi sau khi đã chọn trái xong rồi thì mình sẽ dùng túi vải không dệt mình bao trái lại. Mỗi cây dưa lưới bây giờ chỉ còn có một trái thôi mà mình không bảo vệ, mình không bao trái lại thì ruồi vàng nó tới nó chích thì cây dưa lưới này sẽ không còn trái nào hết nha mọi người. Túi vải thì mọi người cũng nên chọn cái loại túi dày giống y như mình vậy nè, chứ đừng có mua cái loại túi thưa như vải mùng thì con ruồi vàng nó vẫn chui vô được nha. Rồi với cây này thì mình thấy đậu được hai trái nè, một trái trên chèo số 10 và một trái trên chèo số 11. Trái trên chèo số 10 thì nó to hơn trái trên chèo số 11 nè. Và hai trái này nó nằm trên hai cái chèo rất là đẹp. Như vậy với cây này thì mình sẽ cắt bỏ trái trên chèo số 11 và mình giữ lại trái trên chèo số 10. Rồi sau khi đã chọn trái xong rồi thì mình nhìn từ dưới gốc lên tới ngọn, chỗ nào có chèo thì mình sẽ cắt bỏ hết. Và mình chỉ giữ lại một chèo đang nuôi trái thân chính và ngọn thân chính thôi. Còn lại đâu đó tất cả các chèo mình cắt bỏ hết nha. Cây nó có ra thêm trái mới mình cũng cắt bỏ luôn nha mọi người. Trừ trường hợp cái trái mình đã chọn mà nó chậm lớn quá thì mình sẽ cắt bỏ, mình chọn lại trái mới. Còn như cái trái nó phát triển bình thường thì mình sẽ giữ lại và cắt bỏ hết tất cả những trái mới nha. Hoa mình cũng ngắt bỏ luôn. Bây giờ mình tiến hành cắt ngọn của thân chính nè. Đầu tiên thì mình sẽ đếm từ cái chèo mà đang nuôi trái hướng về phần ngọn. Mình đếm được khoảng 20 tới 25 lá thì mình sẽ bấm bỏ ngọn chính luôn. Và trước khi bấm bỏ ngọn thân chính thì mọi người cũng kiểm tra xem coi cái trái mà mình đã chọn coi nó có phát triển lớn nhanh mỗi ngày không. Nếu như nó phát triển chậm quá thì mình cắt bỏ đi và mình giữ lại cái ngọn cho cây ra chèo mới, mình thụ phấn lấy trái mới. Rồi sau khi cây đậu được trái mới rồi, mình nhìn thấy trái nó phát triển lớn nhanh mỗi ngày rồi mình mới bắt đầu cắt bỏ ngọn thân chính nha. Cây dưa lưới nào nó có lá nhiều, lá khỏe thì cái trái nó mới to được nha. Chứ cái cây mà nó ít lá quá đó mọi người, nó không có nuôi cái trái to được đâu. Cho nên mọi người chăm sóc cây dưa thì đừng có cắt bỏ bớt lá. Cái lá nào nó xấu quá, nó bị hư đồ đó thì mình mới cắt bỏ. Còn cái lá khỏe thì mình giữ lại hết nha. Trái dưa lưới có to hay không là do bộ lá quyết định. Lá nhiều, lá to là trái dưa lưới sẽ to. Lá nhỏ, lá ít, lá bị sâu bệnh là trái sẽ nhỏ. Và khi mọi người biết tầm quan trọng của bộ lá rồi thì mọi người phải phun phòng bệnh thường xuyên để bảo vệ cho cái bộ lá nó không bị côn trùng tấn công. Và phải giữ gìn cho cái bộ lá nó còn nguyên vẹn, xanh mướt thì cái quá trình quang hợp nó mới diễn ra dễ dàng. Sau thụ phấn thì trái dưa lưới sẽ lớn rất nhanh và sẽ lớn nhanh trong khoảng thời gian 20 ngày sau thụ phấn. Sau 20 ngày thụ phấn thì trái dưa lưới đã bước sang giai đoạn tạo lưới hoàn thiện. Ở giai đoạn này thì trái dưa lưới không còn lớn nhanh nữa mà mình sẽ bước sang giai đoạn tạo ngọt. Cho nên trong khoảng thời gian 20 ngày sau thụ phấn này thì mình phải tranh thủ bón phân để cho trái dưa lưới nó đạt trọng lượng nha. Một chút xíu nữa thì mình chia sẻ mọi người cách bón phân cho trái dưa lưới nhanh lớn và cách tạo ngọt cho trái dưa lưới. Rồi giờ mình chia sẻ cho mọi người cái khâu quan trọng nhất nè, là cái khâu phòng bệnh héo xanh cho cây dưa lưới. Bệnh héo xanh trên cây dưa lưới này thì bà con nông dân mình ai cũng sợ dữ lắm. Vì buổi sáng thấy nó còn tươi xanh vậy đó, buổi trưa thì nó lại héo. Mà nó đã héo rồi thì không có cách nào để chữa được nha mọi người, bệnh này chỉ có phòng thôi. Trước khi trồng dưa mà mình không xử lý đất cho sạch mầm bệnh á, và trong quá trình trồng mình không phòng bệnh thêm thì kiểu gì cây dưa lưới mình nó cũng bị héo xanh nha. Vì trong đất mình nó có nấm bệnh, có vi khuẩn, đặc biệt là con tuyến trùng đó mọi người, nó gây hại trên bộ rễ, nó làm cho cây bị héo xanh nha. Rồi để phòng bệnh trong đất thì mình có sử dụng đây là nấm đối kháng Trichoderma. Bình thường mình dùng nấm Trichoderma thì mình thấy có màu trắng ha. Còn chế phẩm này nó có màu hơi xám xám một chút xíu là do chế phẩm này có bổ sung thêm humic đó mọi người. Humic thì có tác dụng nuôi rễ, làm cho bộ rễ khỏe mạnh và giúp cho cây phát triển nhanh, cũng giúp cho trái to nữa đó mọi người. Rồi để kiểm soát và phòng nấm bệnh trong đất thì mình thường xuyên rắc nấm Trichoderma vào trong đất. Mỗi lần rắc thì mình rắc một lớp mỏng như vậy nè. Chỗ mình ở mấy nay mưa quá chừng luôn, vài ngày là mình phải rắc nấm Trichoderma một lần mới giữ được cái vườn dưa lưới nó không bị héo xanh đó mọi người. Vì cái chậu dưa lưới mình nó hơi to nên mình rắc nấm hơi nhiều một chút xíu. Nấm này thì mọi người dùng thường xuyên hay là dùng dư, dùng nhiều một chút xíu cũng không sao nha mọi người. Vì đây là nấm đối kháng mà, mình dùng nhiều thì cái bộ rễ dưa lưới của mình được bảo vệ và nó tốt cây thôi.
Mọi người làm vườn mà có ủ rác nhà bếp hay là ủ phân chuồng, ủ xác bã thực vật động vật thì mình dùng cái nấm Trichoderma này ủ cũng được luôn nha. Mình thì thường dùng để ủ rác nhà bếp và ủ phân chuồng. Khi mình dùng cái nấm Trichoderma này mình ủ thì mình thấy cái thùng phân nó nhanh quay mục và cái thùng phân mình nó không có bị hôi. Rồi ngoài ra mình còn dùng nấm Trichoderma để xử lý đất cho sạch mầm bệnh và cải tạo đất cho cái nền đất mình nó được màu mỡ và tơi xốp. Rồi sau khi rắc nấm xong thì mình sẽ tưới sơ qua, tưới cho đất nó có độ ẩm, cho nấm Tricho nó thấm vào trong đất thôi, chứ đừng có tưới nhiều quá nó trôi hết nấm ra ngoài nha mọi người. Hôm nào vườn có mưa, cái chậu đất nó ướt rồi thì mọi người rắc nấm thôi, không cần phải tưới nước nha. Rồi ngoài phòng nấm bệnh trong đất ra thì mình phải phòng thêm nấm bệnh trên thân cây và lá. Cách pha nấm Trichoderma thì mọi người xem hướng dẫn trên bao bì giúp mình, tùy theo lượng nước mà mình sẽ cho lượng nấm Trichoderma cho phù hợp. Trước khi phun thì mọi người nhớ lắc đều bình phun lên để cho nấm Trichoderma được hòa quyện vào trong nước. Và khi phun thì mọi người phun từ dưới lên trên, từ trên xuống dưới và phun luôn vào trong đất. Video trước mình đã chia sẻ mọi người cách phòng bệnh và cách phòng côn trùng hút chích trên lá dưa. Ngoài dùng nấm Trichoderma để phòng nấm bệnh ra thì mình còn dùng thêm sản phẩm là Nano Amor. Và để phòng côn trùng hút chích thì có dùng thuốc Movento. Công dụng và cách dùng của hai sản phẩm đó thì mình đã nói rất là chi tiết ở giai đoạn đầu của cây dưa lưới rồi. Bạn nào chưa xem thì xem lại giúp mình nha. Phòng bệnh xong rồi, bây giờ mình sẽ quay ngược lại chia sẻ mọi người cách bón phân cho trái dưa lưới nhanh lớn và cách tạo ngọt cho trái dưa lưới nha. Sau 20 ngày thụ phấn thì trái dưa lưới mình lớn rất là nhanh, cho nên trong khoảng thời gian đó mọi người tranh thủ bón phân có hàm lượng đạm cao để cho trái dưa nhanh lớn. Và trái dưa sẽ lớn rất nhanh và nhanh lớn nhất trong khoảng thời gian 20 ngày sau thụ phấn. Và sau 20 ngày thụ phấn thì trái dưa lưới đã bước sang giai đoạn tạo lưới hoàn thiện. Ở giai đoạn này thì trái dưa lưới sẽ không còn lớn nhanh nữa. Và khi trái dưa lưới đã bước sang giai đoạn tạo lưới hoàn thiện rồi thì bây giờ trái dưa lưới cũng đã sắp chín. Giờ chỉ cần tạo ngọt cho trái dưa lưới nữa là xong rồi. Rồi đầu tiên mình chia sẻ mọi người cách bón phân cho trái dưa lưới nhanh lớn trước và cách tạo ngọt cho trái dưa lưới sau. Và để cho trái dưa lưới nhanh lớn đạt trọng lượng thì vườn mình thường dùng phân cá, phân bánh dầu hoặc là phân bã đậu để bón cho cây. Vì những cái loại phân này có hàm lượng đạm rất là cao. Khi mình dùng phân này bón cho cây mình thấy cây nó phát triển nhanh, mập mạp và cái trái dưa nó rất là nhanh lớn. Và cách làm những loại phân này thì mình cũng đã có video chia sẻ rồi đó. Bạn nào quan tâm thì xem lại những video đó giúp mình. Rồi bạn nào không biết tìm những cái video ủ phân này ở đâu thì nói cho mình biết ở dưới phần bình luận, mình sẽ gửi link qua cho mọi người nha. Còn đây là thùng phân mình ủ từ bột bánh dầu, vỏ trứng, vỏ tôm và mình cho vào đây một ít đất nữa. Vỏ tôm, vỏ trứng thì sẽ bổ sung canxi cho cây, làm cho cây được cứng cáp, tránh bị nứt thân nứt trái trong những ngày mưa nhiều. Còn bột bánh dầu thì cái hàm lượng đạm rất là cao. Khi mình dùng bột bánh dầu để bón cho rau mình thấy cây phát triển rất là nhanh và mập mạp. Còn khi mình dùng để bón cho cây lấy trái thì mình thấy cái trái nó lớn rất là nhanh nha mọi người. Và khi bón phân hay là tưới nước gì cho cây dưa lưới thì mọi người cũng nên tránh né cái gốc cây ra một chút xíu. Cái thân cây dưa lưới là mình phải để cho nó khô ráo sạch sẽ, nó không có thích dính sình đất, nước hay là phân bón gì hết đó mọi người. Và khi trồng cây dưa lưới thì mọi người cũng phải kéo cho cái thân cây dưa lưới thẳng lên, đừng có cho nó nằm sát xuống mặt đất. Thân cây dưa lưới mà lúc nào cũng nằm dưới mặt đất, lúc nào cũng ẩm ướt, lúc nào cũng dính sình bùn hết trơn thì kiểu gì cái thân cây dưa lưới đó cũng sẽ bị nấm bệnh. Mọi người thấy người ta trồng dưa lưới, người ta để cái ly ươm vô người ta trồng luôn, người ta không có lấy ly ươm ra không. Mục đích người ta trồng vậy là để khi tưới nước, tưới phân nước và phân nó không có chạm vào cái thân cây dưa lưới thì cây dưa lưới đỡ bị nấm bệnh hơn. Rồi ngoài dùng các loại phân hữu cơ mà mình tự ủ ra thì mình có sử dụng thêm NPK có hàm lượng là 20-20-15. Trên gói phân NPK của công ty nào nó cũng có 3 số hàm lượng này hết á mọi người. Số 20 đầu tiên là đạm, số 20 ở giữa là lân và số 15 cuối cùng là kali. Và khi mọi người đi mua phân để bón cho cây nhanh lớn và trái nhanh to thì mọi người nhìn cái số đầu tiên nè là cái hàm lượng đạm đó. Cái số 20 đầu tiên này là hàm lượng đạm. Đạm sẽ giúp cho cây dưa lưới phát triển nhanh và giúp cho cái trái dưa lưới nó nhanh to. Còn lân sẽ giúp hình thành mầm hoa, ra hoa đẻ nhánh và làm khỏe rễ. Còn kali sẽ giúp cho cây được cứng cáp nè, đậu được hoa và tránh rụng trái non. Cho nên khi dùng phân bón cho cây dưa lưới thì mọi người phải dùng cân đối đạm lân kali, chứ dùng đạm thôi là chưa đủ.
Mình dùng phân có hàm lượng đạm thôi thì cây dưa lưới mình nó không có cứng cáp và nó không có ra hoa, không có đậu quả được nha. Ở cái đoạn mà mình nói cây dưa lưới bị thừa đạm là do dùng hàm lượng đạm quá cao đó mọi người. Những loại phân mà mọi người tự ủ đa số là hàm lượng đạm rất là cao mà không có lân và kali trong đó. Mình dùng bón cho rau thì thấy rau phát triển rất là tốt, nhưng bón cho những loại cây mà lấy trái thì thiếu nhiều thành phần trong đó lắm nha mọi người. Có những bạn rất thích trồng cây lấy trái nhưng nhất định không chịu dùng phân NPK và cũng không thích mình chia sẻ cách dùng phân NPK luôn. Người cứ dùng phân NPK đi để cho cây dưa lưới nó phát triển nhanh, nó dễ đậu trái và cái trái nó nhanh to. Rồi đến khi trái dưa nó đạt trọng lượng rồi thì mình ngưng cái thời gian cách ly NPK rất là dài, mọi người yên tâm nha. Và phân NPK có hàm lượng là 20-20-15 thì mọi người có thể dùng cho tất cả các giai đoạn của cây dưa lưới luôn, từ lúc cây nhỏ cho đến khi trái to luôn. Nhưng mọi người nhớ là cái giai đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa và chuẩn bị thụ phấn mọi người không dùng phân này nha, không dùng bất cứ loại phân nào luôn mọi người. Mọi người muốn bón phân gì thì nên bón trước lúc cây ra hoa đậu trái, còn tới cái đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa đậu trái thì thôi dừng, đừng bón gì nữa hết. Và nếu trường hợp lỡ như trước đó mà cây dưa lưới nó chậm phát triển quá, tới cái đoạn chuẩn bị ra hoa thụ phấn rồi mà cây có mấy cái lá thì mọi người cũng phải bón thêm phân. Nhưng ở cái giai đoạn mà cây chuẩn bị ra hoa đậu trái thì mọi người hạn chế bón những cái loại phân mà có hàm lượng đạm cao lên đến 30, như là 30-10-10 nè, còn 20-20-15 mọi người bón cũng được. Hoặc là mọi người có thể dùng phân NPK có hàm lượng là 3 số bằng nhau như 15-15-15 hoặc là 3 số 13. Và sẵn đây mình thông báo mọi người luôn, hiện tại là có một số bạn lấy hình đại diện và tên thương hiệu của mình đi bán phân thuốc kém chất lượng. Và những cái video mà chia sẻ kinh nghiệm trồng cây thì người ta cũng lấy và lồng tiếng lại, người ta tắt cái tiếng mình đi. Và trong video thì người ta cũng có chèn thêm vài đoạn bán phân bón và hạt giống. Hiện tại thì mình chỉ làm vườn và chia sẻ những kinh nghiệm làm vườn thôi, không buôn bán bất cứ thứ gì hết. Và mọi người rất thích mình bán những loại phân bón hạt giống mình đang dùng, nhưng hiện tại mình chưa có thời gian để bán. Khi nào mà có bán thì mình sẽ thông báo cho mọi người biết trên video luôn nha. Rồi giờ mình chia sẻ tiếp cách tạo ngọt cho trái dưa lưới. Đây là trái dưa lưới bắt đầu tạo lứa được 1/4 trái nè mọi người. Mọi người nhìn phía trên cuốn trái nè, trái dưa lưới mới bắt đầu tạo lứa được nhiêu đây thôi. Tùy theo giống dưa lưới mà nó có cách phủ lưới khác nhau nha. Có trái thì nó phủ từ trên xuống dưới vậy nè, còn có trái nó có lưới tùm lum hết trơn, nó muốn có lưới chỗ nào là nó có mọi người. Ở giai đoạn trái dưa lưới đang nứt lưới và tạo lưới này, mọi người phải bón thêm đầy đủ canxi và kali nha, để bảo vệ cho cái thành vách của trái dưa lưới bên ngoài được rắn chắc thì trái dưa lưới mình nó sẽ không có bị nứt. Và khi trái dưa lưới nó được khoảng tầm 100 gram thì mọi người cũng phải làm giỏ treo trái dưa lưới lên. Cái cuốn trái dưa lưới nó rất là dễ bị đứt nha mọi người, vì cái trái dưa lưới này rất là nặng nè. Như trái dưa lưới này nó cũng nặng tầm 2,5 kg đến 3 kg, có trái nó to 3,5 kg nữa mọi người. Và cách làm giỏ thì mình cũng đã có video chia sẻ rồi, bạn nào quan tâm thì cứ nói mình gửi link cho mọi người xem nha. Rồi bây giờ trái dưa lưới mình cũng bước sang giai đoạn hoàn thiện này nè, mọi người thấy lưới phủ từ trên xuống dưới, lưới dọc lưới ngang gì có đủ hết trơn rồi, thì bây giờ mình sẽ tạo ngọt cho trái dưa lưới ngang. Và để chia sẻ cho đúng kỹ thuật thì ở cái giai đoạn cuối này phải dùng thêm kali để cho trái dưa mình nó ngọt và nó có mùi vị đậm đà, màu sắc nó cũng sẽ đẹp hơn. Nhưng thật ra hồi nào giờ mình trồng dưa mình không có dùng kali ở giai đoạn cuối này luôn á mọi người. Giai đoạn cuối này hầu như mình không có bón phân gì hết, mình thỉnh thoảng có dùng thêm một ít phân dơi và một ít tro bếp. Vì trong phân dơi nó có thành phần NPK trong tự nhiên, và trong tro bếp nó có chất kali nó cũng làm cho trái dưa mình ngọt thêm. Phân dơi thì tầm 7 ngày mình rắc một lần, còn tro bếp thì mình lấy tro từ lá cây nha, mình quét sân rồi mình gom lá cây lại rồi mình đốt mình lấy tro. Và khi dùng tro thì tầm 5 đến 7 ngày mình rắc một lần, rắc một lớp mỏng thôi mọi người, rắc xong thì mình sẽ tưới nước. Từ lúc trái dưa lưới nó đã tạo lứa hoàn thiện rồi thì mình cũng không phun thuốc luôn nha mọi người, không phun bất cứ loại thuốc nào lên trên trái dưa lưới nữa hết. Và nếu ở cái giai đoạn cuối này mà gặp mưa nhiều quá thì mình có dùng thêm nấm Trichoderma, tầm 3-4 ngày mình rắc một lần để phòng bệnh dưới bộ rễ thôi, còn trên lá hầu như mình không phun gì nữa hết. Hôm nay thì trái dưa lưới của mình cũng được khoảng 85 ngày rồi. Bây giờ mình hái dưa lưới ăn từ từ được rồi mọi người, ăn tới đâu hái tới đó cho nó ngon. Và nếu như mọi người không nhớ ngày trồng dưa lưới của mình thì mọi người nhìn chỗ cái phần cuống nha, nó nứt lưới nhiều như vậy là trái dưa lưới mình đã chín rồi đó. Nhìn từ trên xuống dưới lưới nó phủ ngang phủ dọc hết rồi.
Rồi trên cuống thì nó nứt nhiều lắm nè, nứt quanh cuống nè mọi người. Và cái màu vỏ của trái dưa hôm nay thì nó cũng đậm hơn nha, nó sẫm, cái màu vàng nó sẫm hơn á. Sau 3 tháng gieo trồng, 1 nắng 2 sương thì bây giờ cũng đến lúc thu gặt thành quả. Bây giờ mình sẽ hái dưa lưới và mời mọi người ăn dưa lưới cùng với mình nha. Hôm nay thì mình sẽ hái ít thôi mọi người, hái tầm 10 trái gửi về quê cho mẹ, để trên cây cho nó toàn ten, ăn tới đâu hái tới đó cho nó ngon. Không riêng gì dưa lưới nha, các loại dưa mà sau khi mình hái xong mình để khoảng tầm 3-4 ngày hay là 5-6 ngày gì nó xuống đường thì trái dưa lưới nó sẽ ngọt hơn và màu sắc nó cũng đậm đà và mọng nước hơn. Trồng dưa đi mọi người. Chưa trồng thì mọi người thấy dưa trồng nó khó khăn gì đó, chứ thật ra mình biết trồng rồi thấy nó cũng bình thường chứ không khó gì đâu. Mọi người cứ mạnh dạn trồng đi, có gì trong video mình chia sẻ chưa đầy đủ á, thì mọi người cứ hỏi mình chia sẻ thêm. Vườn mình bây giờ chỉ chừa ra một góc nhỏ để trồng rau thôi, còn lại mình trồng dưa hết á mọi người, mình trồng đủ thứ loại dưa hết á, dưa lưới, dưa hấu, dưa lê, dưa gang, dưa bở gì mình cũng trồng hết. Mình trồng dưa thì mình khỏi mua trái cây ăn mọi người, trái cây bây giờ cũng phân thuốc, cũng tẩm ướp đủ thứ hết trơn, ăn sợ lắm. Hồi trước mình cũng trồng rau nhiều rồi ăn đâu có hết đâu, vừa trồng vừa cho. Mình trồng rau thì có thể con nó không ăn, nhưng khi mình trồng dưa thì nhà mình ai cũng ăn được hết ha. Dưa thì nó nhiều chất dinh dưỡng nữa, khỏi phải đi mua trái cây. Mình làm video chỉ mong tới cái đoạn thu hoạch này thôi mọi người. Mình thu âm một video dài như vậy mình cũng mệt dữ lắm luôn á. Mọi người hay nói mình sao làm video mà làm dài dữ vậy, người xem cũng mệt, mình biết chứ mọi người. Cho nên trong video mình cố gắng nói ngắn gọn, xúc tích nhất có thể rồi đó. Nhưng mà nói ngắn quá thì nó thiếu sót, sợ mọi người làm không được. Và cách trồng một loại cây mà mình chia ra nhiều video quá thì mọi người tìm cũng khó. Để làm được một cái video như vậy thì mình lồng tiếng cũng mất mấy ngày, và mình quay chụp trồng cây cũng mất mấy tháng đó, mọi người, hơn 3 tháng đó. Thôi mọi người thương mình ráng xem hết video ủng hộ mình nghe. Ơi. Tư ơi. Mọi người biết cái phương tiện nào gửi trái cây từ Đà Nẵng về Vĩnh Long nhanh không? Thường thì mình gửi Viettelpost thì cũng mất khoảng 3 ngày mới tới, mà về tới quê thì trái cây nó cũng dập, mà tiền cước mắc lắm mọi người. Mình gửi tầm 6 trái dưa mà về dưới đó thì cũng mất khoảng 650.000 á. Mọi người biết cái phương tiện nào gửi nhanh mà cái phí gửi nó ít một chút xíu thì chia sẻ giúp mình với nghe. Rồi giờ thì hưởng thụ thành quả thôi, mình mời mọi người ăn dưa cùng với mình nghe. Giống dưa lưới Bình Long này thì mình trồng nhiều vụ rồi mọi người, nó ngon dữ lắm. Nghe âm thanh thì mọi người cũng biết cái giống dưa này giòn và mọng nước rồi ha, ngọt lắm mọi người. Mình không bón kali nhưng rất ngọt nha, và có một cái mùi thơm rất là đặc trưng. Dưa lưới Bình Long là một giống dưa ngon, rất đáng để trồng, kháng bệnh tốt nữa. Mọi người thích trồng dưa thì đừng bỏ qua cái giống dưa ngon này nha. Vụ này thì mình trồng nhiều giống dưa lưới lắm. Cái giống dưa lưới mình đang cắt ra đây là giống dưa lưới Bình Long. Rồi từ từ mình chia sẻ mọi người những giống dưa lưới tiếp theo nha. Giống nào ngon thì mình chia sẻ cho mọi người cùng trồng. Rồi video của mình tới đây cũng dài rồi. Mình hy vọng là mọi người sẽ thích video hôm nay, cũng như là thích cách chia sẻ của mình. Mọi ý kiến đóng góp và thắc mắc thì mọi người hãy để hết dưới phần bình luận. Mình sẽ dành thời gian sớm nhất để trả lời. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video mới đầy đủ và chi tiết hơn.